cái kiểu cùng những kiểu chữ này hoặc là mấy con cùng một hình kiểu mấy bạn quay lo mổ ra thì cùng một con thì bạn tích đi vào trong đây trên khe đồ này đấy cái này đấy tích chứ bây giờ các bạn có nhiều mấy con đấy cùng hợp với nhau ấy bạn ấy thử xem bạn ghép được không bạn có thể ghép nữa để lấy cái khoai này gần luôn các bạn, một con thì cực kỳ mạnh luôn rồi bật và các bạn không có thằng nào lên được thì nếu mà rare super rare thế là đây bây giờ thì mình làm vậy rồi bắt đầu cam bị sáng chung mấy con kiểu về rare hay super rare gì đó hoặc là uber gì đó thì nó sẽ cho các bạn biết là bạn có nên con nào, bạn nên bán con nào đi. Ok, đầu tiên là con
tên gì nhỉ? Cái Zotaro này, mèo Zotaro này. Đấy, cực kỳ gần nó bởi vì nó khi nó thể lưu lượng thời gian là một này, nó còn đánh đam là cực kỳ to luôn. Và thứ hai là bạn cần này, và nó đánh cả diện rộng nhé, và máu rất là trâu. Quay có phở cái con mà kiểu này, mà đang giơ tay này. Đây nhá, cái con này kiểu như Phật này. Đấy, bạn phải cần nó cũng tạm được. Còn Hippocrat sở thì nó can khác đấy, thì mạnh luôn. Mình có hai này. Đấy, còn nếu mà các bạn dùng kiểu này, kiểu để các bạn spam ra để kiểu chặn đam cho mấy con quan trọng thì cũng được. Và các bạn ấy đừng còn đấy cái con mà ngồi cửa sổ yếu lắm, yếu luôn, tôi gọi là kỳ yếu luôn. Con này, các con đấy, yếu rồi. Và các bạn cần cái con đang đi bơi này, không phải là cái con mà ở trên này, cái cho mình là đấy, bạn phải sử dụng con này, con này, đấy, đi bơi. Đây nhá, có cái con này rồi mà các bạn có phải cần cái con mà máy kiểu bánh mì này, thì nó cái con mà đây cái con mà có cái bánh mì này. Đấy, cái con nếu mà có cái bánh mì này các bạn cực kỳ cần luôn. Nếu mà các bạn đánh mà có mấy con em của Lâm Thiên Thần ấy, các bạn cực kỳ cần cái con cần rất nhiều cái con mà có cái bánh mì này. Đấy, còn về Rare thì đây, Rare đầu tiên các bạn cần cái con mà nó đứng ở trong một con này, con trong một cái con mà có vòng tròn lửa, xong rồi có mấy cục lửa này, con đấy luôn. Mình cũng không biết nhưng mình nghe bạn như thế. Còn cái con mà có cái con mà cái con mà có cái tóc này, cái con mà đang hát này, ca sĩ này, con đấy các bạn cần để các bạn đánh cái mấy con thiên thần với cả đánh zombie như thế, như đánh được zombie ấy, hình như nhá. Còn cái con cái con đấm nhau à, cầm với thuyền này, đang cái con Việt Nam được đấm nhau này, con đấy nó kiểu nó hạn chế zombie này. Còn nếu mà cầm thìa này,